Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 40, sau khi giọt máu Vương Lâm để lại cho Lý Mộ Uyển rung động, nàng đã lập tức phát hiện ra Vương Lâm đang ở gần mình. Tuy nhiên, đúng vào lúc Lý Mộ Uyển muốn chạy tới chỗ Vương Lâm thì nàng lại bị Tôn Trấn Vĩ ngăn lại. Thế nhưng, Lý Mộ Uyển chỉ lạnh lùng nói: "Tôn Trấn Vĩ, ngươi chẳng lẽ tưởng rằng bằng vào tu vi kết đan hậu kỳ của ngươi có thể ngăn cản ta sao? Nếu không tránh ra, đừng trách sư muội này vô lễ." Dứt lời, nàng liền đẩy tên kia ra, sau đó một mạch chạy về phía xa, nơi vị trí của Vương Lâm. Và cũng trong lúc đó, ở tại gần nơi ở của Trình Hiền, mang theo chiếc mặt nạ, Vương Lâm rất nhanh đã phóng người đi. Khi gần đến nơi, dùng thần thức tra xét, Vương Lâm phát hiện dưới lòng đất xuất hiện một tên Nguyên Anh sơ kỳ. Bởi vậy, anh ấy đã ngay lập tức dùng cấm phiên, sau đó tạo thành một cái trận pháp giam giữ tên tu sĩ Nguyên Anh kỳ kia lại. Sau đó, Vương Lâm cứ thế vượt qua làn sương và đi về nơi ở của Trình Hiền. Vừa đến nơi, Vương Lâm ở ngoài thì phát hiện Trình Hiền bị thương nặng. Lúc này, sư phụ Trình Hiền đang nói chuyện với hắn và cho hắn ăn đan dược để chữa trị. Làm xong, tên sư phụ kia cũng liền rời đi. Thấy vậy, Vương Lâm liền bước vào phòng Trình Hiền. Nhìn Vương Lâm bịt mặt, Trình Hiền thanh âm vang lên nói: "Ngươi là do cô ta phái tới lấy mạng ta sao? Cứ làm đi, lão tử không sợ. Ta được người nhờ đến để cứu ngươi. Nói đi, chuyện gì đã xảy ra?" Nghe thế, Trình Hiền không dám giấu. Ngay lập tức, hắn ta cũng liền nói ra toàn bộ những gì mà mình gặp phải cho Vương Lâm nghe. Nghe xong, Vương Lâm cũng lập tức rời đi. Thế nhưng vừa ra khỏi phòng, Vương Lâm thấy Lý Mộ Uyển cùng Tôn Trấn Vĩ đi tới. Bởi vậy, anh ấy lập tức trốn vào trong Tinh Nghịch Châu. Còn ở bên ngoài, Lý Mộ Uyển không thấy Vương Lâm đâu, nàng đột nhiên hét lớn nói: "Ta biết sư huynh đã tới rồi, tại sao không ra gặp ta?" Nghe vậy, cái tên Tôn Trấn Vĩ kia bất ngờ, hắn ta liền nhìn Lý Mộ Uyển nói: "Sư muội, ai tới rồi? Nơi này làm gì có ai?" Nghe vậy, Lý Mộ Uyển không thèm đáp, nàng hướng về xa xăm nói: "Uyển Nhi chỉ muốn thấy sư huynh, nếu huynh không hiện thân, ta sẽ tự vẫn ngay lập tức, chấm dứt chấp niệm trong lòng." Nghe lời này, Vương Lâm chẳng thể làm gì khác mà đành phải xuất hiện. Thấy thế, Lý Mộ Uyển vui mừng nói: "Huynh tới rồi, ngươi tại sao phải khổ như vậy?" Nói xong, Vương Lâm lườm Tôn Trấn Vĩ, lạnh lùng nói: "Lúc ngươi đặt tay lên túi trữ vật, chính là lúc ngươi bỏ mạng." Dứt lời, Vương Lâm quay ra nhìn Lý Mộ Uyển, còn Lý Mộ Uyển nhìn Vương Lâm, nàng nói: "Ngọc giản đó chẳng còn giữ không? Ta đã ném đi rồi." "Thôi vậy, nó vốn dĩ cũng không đáng giá mà." Nghe thế, Vương Lâm không nói gì, sau đó anh ấy liền quay đầu định rời đi thì Lý Mộ Uyển nhìn Vương Lâm nói: "Thủy tổ Vân Tiên Tông muốn ta kết đạo lữ song tu với người này, 3 tháng sau huynh còn được Sở Quốc, hy vọng huynh sẽ tới tham dự." Nghe thấy lời này, Vương Lâm đột nhiên lạnh đi, tâm tình hơi dao động. Thế nhưng, anh ấy chỉ liếc về phía sau lạnh lùng đáp: "Chúc mừng." Nói xong, Vương Lâm cũng liền phóng người rời đi khỏi nơi này. Nhìn bóng lưng kia rời đi, Lý Mộ Uyển khóc nức nói: "Ta hận ngươi, ta hận ngươi." Còn ở bên cạnh, cái tên Tôn Trấn Vĩ nhìn nàng như vậy, tâm địa độc ác của hắn lại một lần nữa hiện lên, trong đầu tràn ngập những suy nghĩ đổi bại. Cũng trong lúc đó, Vương Lâm đã rời xa nơi này, anh ấy thầm tự nhủ chính mình không được lôi Lý Mộ Uyển vào chuyện rắc rối này. Nghĩ là làm, Vương Lâm tăng tốc, thoáng chốc đã tới nơi người đã hãm hại Trình Hiền. Tuy nhiên đến chi tiết này, nhà sản xuất đã có sự thay đổi nho nhỏ, việc của Trình Hiền ắt hẳn có liên quan tới Tôn Trấn Vĩ. Chính vì thế, chúng ta sẽ chờ đợi vào tuần sau để nắm rõ hơn tình tiết ở đoạn này các bạn nhé. Kế tiếp, sau khi Vương Lâm làm xong chuyện trả thù cho Trình Hiền, anh ấy đã ngay lập tức rời đi khỏi nơi này. Vừa ra bên ngoài, Vương Lâm đã liền dùng thần thức thu lại cấm phiên và bay nhanh đi. Tuy nhiên cùng lúc đó, cái gã Nguyên Anh sơ kỳ khi trước bị Vương Lâm vây hãm bằng cấm phiên đã nổi giận, hắn ta liền hướng về phía Vương Lâm và lao tới. Ở gần đó, một nữ Nguyên Anh sơ kỳ cũng phát hiện ra Vương Lâm, liền một mạch đuổi theo. Thấy nữ nhân kia, Vương Lâm vừa đi vừa đánh ra cấm chế ngăn cản nữ tử kia truy đuổi mình. Thế nhưng, nữ nhân kia cũng nhanh chóng phản công, một đóa hoa 7 màu cũng liền phóng về phía cấm chế của Vương Lâm. Đáng tiếc, cấm chế của Vương Lâm quá biến ảo, sau khi bị người kia công kích, nó liền biến đổi và hợp lại làm một đánh thẳng về phía cấm chế bên dưới. Nơi này khiến toàn bộ tòa kiến trúc rộng lớn đang lơ lửng giữa không trung kia như muốn sụp đổ. Thế vậy, nữ nhân kia đã lập tức bay người tới gia cố cho cấm chế bên dưới tòa kiến trúc kia. Còn Vương Lâm, nhân cơ hội này, anh ấy lập tức phóng người đi và biến mất. Không lâu sau, phân thân của Vương Lâm lại trở về với cuộc sống thường ngày. Ngồi trong phòng, anh ấy lại tiếp tục luyện chế đan dược. Tuy nhiên, đang trong lúc Vương Lâm luyện đan, hình ảnh nụ cười buồn bã của Lý Mộ Uyển lại bất chợt xuất hiện. Ngay lập tức, nó liền khiến trái tim Vương Lâm có cảm giác đau đớn và không thể nào tập trung được. Đến khi ra ngoài, anh ấy nghe thấy tin đồn Lý Mộ Uyển cùng Tôn Trấn Vĩ chuẩn bị cưới nhau thì lại càng mất bình tĩnh. Đêm hôm đó, sau một hồi suy nghĩ, Vương Lâm đã quyết định tới gian phòng của Lý Mộ Uyển để gặp nàng. Và liệu rằng tập 41 Tinh Nghịch sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!